Hello dear students, welcome to our class. First of all, let's do the warm-up. After watching the video, please answer two questions. What do you see in the video? What activities do you think visitors can do there? Now, watch the video and find out the answers. Now, answer the questions. Yes, number one, what do you see in the video? We can see beautiful nature, such as snow-covered mountains, forests, green grass, nice homes at the foot of the mountain. And number two, what activities do you think visitors can do there? Yes, they can do something such as cycling, walking, climbing mountains, skiing, trekking, taking pictures, camping, etc. That's good. And now, let's begin our lesson, Unit 7,
Natural Wonder of the World. Lesson 5, Skills 1. The first part, reading. Now, look at these pictures. They are about the Dolomites. Các em hãy quan sát 4 bức tranh. Cả 4 bức tranh này nó đang nói về một cái danh lam thắng cảnh. Đó là The Dolomites, dãy núi Dolomites. Dãy núi Dolomites là một dãy núi nằm ở nước Ý và nó cũng đã được UNESCO công nhận là các di sản của thế giới, và đây là di sản thiên nhiên. Now, here's the reading. First of all, look at the reading and listen to the audio. The Dolomites, paradise at your feet. If you haven't decided on where to travel this holiday, consider the Dolomites. The Dolomites are a mountain range in Italy. It was recognized as a UNESCO World Heritage Site in 2009. The Dolomites are part of the Alps, stretching from the Adige River to the Piave River Valley. This mountain range has a total area of about 141,900 hectares. It has 18 peaks over 3,000 meters high. It is easy to get access to most parts of the Dolomites. The Dolomites are a majestic sight. They are widely regarded as being among the most attractive mountain landscapes in the world. There are steep, rocky cliffs, sharp peaks, narrow and deep valleys, and white snow on the mountaintop. Their natural scenery attracts tourists from many parts of the world. The Dolomites are a popular place for winter skiing, mountain climbing, hiking, and cycling any time of the year. An annual bicycle race covering 7 mountain passes on the Dolomites occurs in the first week of July. So do not hesitate to book a tour to the Dolomites to see and do these things for yourself. Now, it's time for you to read the text in silence and try to guess the meaning of the highlighted words, such as consider, peaks, majestic, and occurs. Now, read the text in silence and try to guess the meaning of 4 words. Activity 2. Read the text and match the highlighted words with their meaning or explanations. Here are the words: consider, peaks, majestic, occurs. And here are the meaning or explanation. Now, do the matching. Yes. Check your answer. Number 1, consider. Yes, consider. It means to think about something carefully. So Vietnamese meaning. Yes. Cân nhắc, suy nghĩ cẩn thận. Như vậy thì chúng ta thấy trong cái đoạn văn á, nó có một cái đoạn người ta ghi là if you haven't decided on where to travel on this holiday, consider the Dolomites. Và người ta làm nổi bật cái từ consider, người ta yêu cầu mình ghép cái từ này với một cái định nghĩa hoặc là giải thích, thì đây chúng ta ghép nó với lại cái cụm từ see. To think about something carefully, nghĩ về một điều gì đó một cách cẩn thận. Và chúng ta dịch cái từ này là cân nhắc, suy nghĩ cẩn thận. Nếu bạn chưa quyết định đi đâu để nghỉ mát vào kỳ nghỉ này, hãy cân nhắc đến dãy núi Dolomites. Number 2, peaks. Yes. Chúng ta thấy trong câu của đoạn văn nó có ghi là it has 18 peaks over 3,000 meters high. So do the matching, please.
Yes, peaks means pointed tops or mountains. Đỉnh cao nhất của một ngọn núi. Và chúng ta dịch cái từ này sang tiếng Việt đó là đỉnh hoặc là đỉnh núi. It has 18 peaks over 3,000 meters high. Nó có 18 đỉnh núi cao trên 3.000 mét. Number 3, majestic. Look at this. The Dolomites are a majestic sight. They are widely regarded as being among the most attractive mountain landscapes in the world. Và ở đây người ta làm nổi bật từ majestic. Now, do the matching, please. Yes, majestic means impressive or magnificent. Now, Vietnamese meaning. Yes, uy nghi tráng lệ. The Dolomites are a majestic sight. Cái dãy núi Dolomites là một điểm đến rất tráng lệ. They are widely regarded as being among the most attractive mountain landscapes in the world. Chúng đã được công nhận đó là nằm trong số những cái cảnh đẹp miền núi thu hút nhất trên thế giới. Now the next, number 4. A course. Look at this. An annual bicycle race covering 7 mountains passes on the Dolomites occurs in the first week of July. Occurs. Now do the matching. Yes, occurs means happens. Vietnamese meaning. Yes. Xảy ra. Một cuộc đua xe đạp thường niên diễn ra trên cái đoạn đường của 7 cái ngọn núi nằm ở dãy Dolomites, diễn ra vào tuần đầu tiên của tháng thứ 7. After doing the matching, try to remember the vocabulary. Consider peaks, majestic, and occurs. Now, copy down. After that, listen and repeat after each word, please. Consider, consider, consider. Peak, peak, peak. Majestic, majestic, majestic. Occur, occur, occur. Consider, consider, consider. Peak, peak, peak. Majestic, majestic, majestic. Occur, occur, occur. Activity 3. Read the text again and choose the correct answer to each question. Ở hoạt động số 3, các em lại đọc thầm lại bài đọc và sau đó so sánh với 4 cái câu hỏi dưới đây. Chúng ta sẽ đọc bài đọc và tìm thông tin để chọn ra đáp án đúng trong 4 đáp án A, B, C, D cho mỗi câu. Now, do it as requested in 5 minutes, please. Now check your answer. Number 1. According to the text, the Dolomites are. What do you choose? Yes. Look at this. The Dolomites are a mountain range in Italy. So we choose C. According to the text, the Dolomites are a mountain range. Chúng ta thấy trong bài đọc có câu là The Dolomites are a mountain range in Italy. Dãy Dolomite là một dãy núi nằm ở nước Ý. Và dựa vào cái thông tin này thì chúng ta sẽ hoàn thành câu là theo đoạn văn, dãy Dolomite là một dãy núi. Ở đây người ta đang định nghĩa mountain range là dãy núi.
Number 2, the word hesitate in the last sentence of the text is closest in meaning to. Yes, look at this. Some do not hesitate to book a tour to the Dolomites to see and do these things for yourself. Some hesitate means be indecisive. Indecisive. Nó có nghĩa là lưỡng lự, do dự. Vì vậy, đừng do dự, hãy đặt một chuyến du lịch đến dãy Dolomites để ngắm, nhìn và làm những việc làm này cho chính bản thân bạn. Number 3. Which of the following is not true according to the text? Yes. Now look at this. The Dolomites are a popular place for winter skiing, mountain climbing, hiking, and cycling any time of the year. And here we choose C. D. Trong câu số 3 chúng ta sẽ chọn đáp án D. Có nghĩa là cái câu này không đúng so với đoạn văn. Như vậy người ta đang nói như thế này. Cái nào sau đây thì không đúng theo đoạn văn? Câu A là Dolomite thì nằm ở Ý. Thì đây là thực tế ở đoạn đầu tiên người ta có nói nó đúng với đoạn văn. You can access to the Dolomites easily. Bạn có thể đến cái dãy núi Dolomites dễ dàng. Câu này trong bài cũng có. C. The Dolomites are a World Heritage Site. Cái dãy Dolomite được công nhận là di sản của thế giới. Thì cái này cũng đúng với trong bài, bởi vì trong bài họ có nói là cái dãy núi Dolomites nằm ở Ý và đã được UNESCO công nhận vào năm 2009. Như vậy cả câu A, câu B, câu C đều đúng. Câu D người ta nói là bạn có thể lái xe đạp ở dãy núi Dolomites chỉ vào tháng 7 thôi. Như vậy thì câu này nó không đúng, bởi vì ở cái đoạn văn trong bài người ta ghi như thế này. The Dolomites are a popular place for winter skiing, mountain climbing, hiking and cycling any time of the year. Dãy Dolomites thì thật là một nơi rất là nổi tiếng cho việc đi trượt tuyết, rồi leo núi, đi bộ đường dài và lái xe đạp bất cứ thời điểm nào trong năm. Như vậy thì bất cứ thời điểm nào trong năm họ đều có thể lái xe đạp. Trong khi câu D người ta bảo là bạn chỉ có thể lái xe đạp vào tháng 7 mà thôi. Như vậy câu này không đúng so với đoạn văn. Number 4. This text is probably taken from. Đoạn văn này có lẽ được trích ra từ. Now, look at this. We choose A travel brochure. Chúng ta thấy ở đây cái đoạn văn này người ta nói là The Dolomites are a popular place for winter skiing, mountain climbing, hiking and cycling any time of the year. An annual bicycle race covering 7 mountain passes on the Dolomites occurs in the first week of July. So do not hesitate to book a tour to the Dolomites to see and do these things for yourself. Như vậy thì dựa vào cái đoạn cuối này chúng ta thấy là có lẽ cái bài đọc này được trích ra từ một cái tờ rơi quảng cáo của ngành du lịch. Now the next, try to remember the content of the text and answer the questions. Các em cố gắng nhớ lại nội dung của cái bài đọc mà chúng ta vừa đọc thầm và sau đó tìm thông tin chính để trả lời cho 5 câu hỏi này. Yes, number 1. When did Dolomites become a World Heritage Site? Yes. Look at this. In 2009, dãy Dolomite trở thành di sản thế giới vào năm 2009. Where is it located?
Yes, the Dolomites are part of the Alps, stretching from the Etsch River and Piave River Valley in Italy. Các em có thể thêm từ là ở Ý vào. Number 3. What is the total area of the Dolomites? Tổng diện tích của dãy núi Dolomites là bao nhiêu? Yes. This mountain range has a total area of about 141,900 hectares. Dãy núi này có tổng diện tích khoảng 141.900 hecta. Now, number 4. How many peaks are there? Yes. It has 18 peaks over 3,000 meters high. And now, number 5. What activities can tourists do at the Dolomites? Yes. Tourists can do some activities include winter skiing, mountain climbing, hiking and cycling at any time of the year. Part 2. Speaking. But first of all, please watch a video about the Great Barrier Reef. Off the east coast of Australia, up to 200 kilometres offshore, a line of surf rises out of the open ocean. Beneath the surface, creating these breaking waves, is the most magical marine environment on Earth. It's one of the 7 recognised wonders of the natural world. The Great Barrier Reef. Stretching for over 2,000 kilometres up the tropical coast of Australia, it is quite simply the largest living structure on the planet. It's made up of almost 3,000 different reefs, each one with a different personality. And it's so much more than just coral. The Great Barrier Reef is most famous for its underwater world. Here, there is more life than almost anywhere else on Earth. Many of the creatures are exquisitely beautiful, but some seem straight out of science fiction. While others can kill in an instant. And just when you think you know the reef, it changes. Every second, every hour, every day, and every year. It's a world of continual surprises. This is the amazing story of an ever-changing natural miracle, the Great Barrier Reef. Activity 4. Ask and answer about the Great Barrier Reef using the facts below. Look at this. The World Heritage Site, 1981.
Location, the Coral Sea, Australia. Total area, about 334,400 square kilometers. Over 400 different types of corals. Tourist activities, coral watching, sailing, scuba diving. And here are the suggested answers. For example, when did the Great Barrier Reef become a World Heritage Site? In 1981. Where is it located? In the Coral Sea, Australia. And continue to make the dialogue. Và các em tiếp tục đặt thêm câu để tạo thành một bài đối thoại. Yes. And here's the suggested answer. Now, look at this. Walk in pairs to read, please. Yes. Activity 5. Work in groups of 4. Introduce the Great Barrier Reef to the class. Sau khi hỏi trả lời xong thì chúng ta hãy nhớ lại cái nội dung của cái phần trả lời đó. Và chúng ta sẽ làm việc theo nhóm 4 người, lần lượt giới thiệu lại các nội dung chính về cái rặng san hô barrier ở Úc. For example, the Great Barrier Reef is a World Heritage Site. Now, do as requested, please. Yes, and here's the suggested answer. Look at this. The sample. The Great Barrier Reef is a World Heritage Site. It was recognized by UNESCO in 1981. It's located in the Coral Sea, Australia. The total area of this reef is about 334,400 square kilometers. There are over 400 different types of corals living in the site. When you come here, you can take part in a lot of activities such as coral watching, sailing, scuba diving, and so on. The Great Barrier Reef is the world's biggest single living structure, but this natural wonder is now in danger, and it needs much effort to protect it from damage. So, here's a sample. We have just finished 2 parts of our lesson. The first part reading, the second speaking. In the part reading, we read for specific information about the Dolomites, our travel destination in Italy. In the part speaking, we have just talked about the Great Barrier Reef. At home, remember to learn the new words. Thank you for your attention. Goodbye. See you again.